Xin chào quý vị. Chào mừng quay trở lại kênh Trí Tuệ Phật Học. Đây là series Tonglen, Chố và Nhận. Tập 4. Tonglen và tâm Bồ Đề, Bodhisatta. Trong tập trước, người xem đã cùng nhìn sâu vào cách tâm chấp ngã vận hành trong đời sống hàng ngày. Qua lời giảng của Lama Zopa Rinpoche, cái tôi không còn là khái niệm trừu tượng, mà hiện ra rất rõ trong từng phản ứng, từng tổn thương và từng nỗi sợ quen thuộc. Khi nói đến con đường Bồ Tát trong Phật Pháp, có một khái niệm luôn được nhắc đến như nền móng, đó là tâm Bồ Đề. Nhiều người nghe từ này đã thấy xa, thầy lớn, thậm chí thấy như chỉ dành cho những bậc tu hành cao sâu. Nhưng trong lời giảng của Đại Lama Zopa Rinpoche, tâm Bồ Đề không hề xa đời sống. Ngược lại, nó bắt đầu từ những điều rất bình thường, rất người. Tâm Bồ Đề nói theo nghĩa gốc tiếng Phạn Bodhisatta, nghĩa là tâm nguyện hướng đến giác ngộ vì lợi ích của tất cả chúng sinh. Nhưng Lama Zopa Rinpoche thường không giải thích khái niệm này bằng định nghĩa. Ngài nói về nó bằng cách chỉ thẳng vào cách con người đang sống mỗi ngày. Ngài từng nói, nếu trong một ngày con chỉ nghĩ cho riêng mình, thì dù có học bao nhiêu giáo pháp, tâm Bồ Đề vẫn chỉ là khái niệm. Theo Lama Zopa Rinpoche, tâm Bồ Đề không sinh ra từ việc mong mình trở thành người tốt, cũng không đến từ sự ép buộc phải thương người khác. Nó chỉ có thể lớn lên khi tâm vi kỳ giận được nới lỏng. Và đó chính là chỗ mà Tonglen bước vào. Ở các tập trước, đã thấy rõ rằng tâm chấp ngã vận hành âm thầm trong từng phản ứng nhỏ. Chính vì vậy, nếu chỉ nói đến tâm Bồ Đề như một lý tưởng cao đẹp, mà không có phương tiện cụ thể để đối diện với tâm vi kỳ, thì tâm Bồ Đề rất dễ trở thành lời nói suông. Lama Zopa Rinpoche gọi Tonglen là cây cầu nối giữa khổ đau đời thường và tâm Bồ Đề chân thật. Ngài nói một câu rất mộc. Tonglen là cách đơn giản nhất để nuôi tâm Bồ Đề. Vì sao lại như vậy? Bởi vì mỗi lần thực hành cho và nhận, dù chỉ trong một ý niệm ngắn, người tu đang làm một việc rất quan trọng, đặt người khác ngang hàng với mình. Khi hít vào và nhận lấy khổ đau chung, tâm không còn bị giam trong câu chuyện cá nhân. Khi thở ra và trao đi an lành, tâm bắt đầu quen với việc cho đi mà không tính toán. Lama Zopa Rinpoche nhấn mạnh rằng, tâm Bồ Đề không phải là cảm xúc thương xót nhất thời. Nó không phải là sự xúc động khi thấy cảnh khổ, rồi sau đó lại quay về lo cho mình. Tâm Bồ Đề là một hướng sống, trong đó lợi ích của người khác được đặt ngang, thậm chí đặt trước lợi ích cá nhân. Ngài từng nói, chừng nào con còn nghĩ tôi trước, thì tâm Bồ Đề chưa thể trọn vẹn. Trong đời sống hàng ngày, con người thường chỉ thương người khác khi mình đang ổn. Khi tâm vui, việc giúp người trở nên dễ. Nhưng khi bản thân đang mệt, đang buồn, đang tổn thương, lòng bị rất nhanh chóng khép lại. Lama Zopa Rinpoche chỉ ra rằng, chính những lúc ấy mới là nơi tâm Bồ Đề được thử thách. Tonglen không đòi hỏi người tu phải cảm thấy dễ chịu. Ngược lại, nó cho phép người ta mang cả sự khó chịu của mình vào pháp tu. Khi chính mình đang đau, người thực hành Tonglen không cần phải giả vờ mạnh mẽ. Chỉ cần nghĩ rằng, không chỉ mình đang khổ, có rất nhiều người đang chịu nỗi đau giống như vậy. Ngài nói, khi con nhớ đến người khác đang khổ như mình, nỗi khổ ấy không còn cô độc. Từ đó, tâm Bồ Đề không còn là một ý niệm cao xa, mà trở thành một sự mở rộng rất tự nhiên của trái tim. Không phải mò vì ép buộc, mà mò vì thấy mình không tách rời khỏi người khác. Lama Zopa Rinpoche cũng nhấn mạnh rằng, nếu không có tâm Bồ Đề, Tonglen sẽ mất đi linh hồn. Chô và nhang khi đó chỉ còn là một kỹ thuật để làm dịu tâm. Nhưng khi được đặt trên nền của tâm Bồ Đề, mọi hơi thở Tonglen đều mang một hướng đi rất rõ. Không chỉ muốn mình bớt khổ, mà mong tất cả cùng bớt khổ. Ngài từng nói, từ chỗ riêng mình thì lợi ích nhỏ. Từ vì tất cả, công đức lớn không thể nghĩ bàn. Trong Phật Pháp, con đường Bồ Tát không tách rời trí tuệ và lòng bỉ. Tonglen chính là cách nuôi lớn cả hai. Khi nhận khổ, người tu học cách không trốn tránh sự thật.
Khi cho an lạc, người tu học cách không keo kiệt với những gì tốt đẹp mình có, dù chỉ là trọng tâm. Theo Lama Zopa Rinpoche, tâm Bồ Đề không cần phải được khẳng định bằng lời nói lớn lao. Nó được nuôi dưỡng bằng những lựa chọn rất nhỏ, lặp đi lặp lại trong đời sống. Chọn hiểu thay vì phản ứng, chọn mở thay vì khép, chọn nghĩ đến người khác, dù chỉ trong một khoảnh khắc ngắn. Kết lại tạp bồn có thể nói rằng, Tonglen và tâm Bồ Đề không phải là hai điều tách biệt. Tonglen là cách thực hành cụ thể để tâm Bồ Đề không chỉ nằm trên miệng, mà trở thành một dòng chảy âm thầm trong đời sống thường ngày. Và khi dòng chảy ấy đủ mạnh, con đường Bồ Tát không còn là lý tưởng xa vời, mà là một cách sống rất người, rất thật. Trong tập tiếp theo, series sẽ đi vào những tổn thương rất sâu như phản bội, mất mát và đổ vỡ, để xem Tonglen có thể hiện diện thế nào khi nỗi đau không còn là lý thuyết. Xin cảm ơn quý vị đã đồng hành cùng kênh Trí Tuệ Phật Học. Xin chúc quý vị luôn mạnh khỏe, an nhiên giữa đời thường. Hãy nhấn like và subscribe kênh để không bỏ lỡ những nội dung hữu ích tiếp theo nhé.